quay nón mẹ quay nón được, mẹ đăng cân của nó mà. Cắn luôn, cắn luôn. Chua lắm. Cắn luôn, ngon á. Cam á. Con cắt rồi mà. Con ăn thử coi, con liếm thử coi. Này là chanh đào với cam gì? Con liếm thử coi. Rồi. Rồi, con liếm thử coi. Quả gì đây con? Quả gì con? Đâu phải quả bơ. Quả chanh, không phải quả quýt luôn. Quả chanh. Quả lemon. Quả này quả chanh chứ. Làm thuốc ho nha. Cái vòi nước nó kêu. Thuốc tay con. Mà nhìn ngon này. Mà trên đào mùa này mới có. Mà năm nay ít lắm. Trời ơi, bà coi kìa, nó nhét vào trong kia kìa. Dơ. Gì không cái đôi này vô. Này con cho vào đây cho hũ ở đây mẹ này, cho vào đây này. Đây, cho vào đấy. Đấy, cho vào đây cho mẹ. Làm bẫy vô. Đấy, cho vào đây cho mẹ đi. Hôm nay mới được việc một bữa nè. Không, bữa nào mà cho nó ăn chan nước thịt không á thì nó ăn hết cơm. Nhà đừng khen nữa. Ý con nói là không có thịt đó mày hiểu không? Dậy đi. Chan nước thịt kho cái gì á. Cứ xếp vào đây. Thôi mẹ cho vào đây mà. Rồi con cho chanh tiếp vào cho mẹ đi, con cho chanh tiếp vào cho mẹ đi. Rồi cho chanh tiếp vào đi. Thôi con cho chanh tiếp vào đây cho mẹ. Cho chanh vô. Anh này. Ok. Cho vô, đựng cho vô cho mẹ. Giỏi thế. Vitamin được rồi đấy. Không con ha. Mau mau quá. Rồi, rắc cái này vào tiếp rồi con cho vào tiếp nha. Ồ, lần trước mình làm được. Làm gì vậy? Ê! Thôi cái đấy cho vào đây mà, bây giờ bóc cái này này, bóc cái này cho vào đây, bóc cái này cho vào đây, bóc cái này cho vào đây. Đúng rồi, cho tiếp vào. Đúng rồi. Cho tiếp vào, giỏi quá. Từ từ thôi, mua đổ từ từ thôi. Đợi ba đã. Được rồi mà, cho cái này vô này, cho cái này vô này con. Thôi được rồi, cho cái này vô này, cho chanh vô tiếp đi. Rồi cho cái này vô này. Cho chanh này vô này, kệ nó. Kệ á. Cho chanh vào đây tiếp. Đúng rồi. Bắt cầm mẹ đi. Tại mày quay tối đấy. Anh cho hết này vào cho mẹ, cho hết vô. Mật ong đâu với đây này. Sao? Mật ong đó. Cái thịt sắc mình có. Nó gặp được rồi. Cái chiều đi, trời ơi. Này mật ong này. Đây, muốn chế này với mẹ này. Không, cho vào đây vô luôn. Thôi chế này vô chưa? Chế này vô cho mẹ. Để rửa cho. Này con đổ cho mẹ đi. Đấy con đổ đi, con cầm con đổ đi. Đó.
từ thôi con. Này biến thử đây. Đủ nữa hả? Này. Đây, đổ thêm nửa lọ này nữa. Đừng có bóp vậy đâu. Thôi được rồi. Thêm tí nữa. Rồi. Thôi được rồi, đủ rồi. Đủ rồi, để nắp lại.